Giữa lúc mọi bước chân đều dồn về phía trước, có khi nào bạn chợt khựng lại mà tự hỏi, liệu kẻ lặng lẽ lùi sau có thật là người mất chỗ đứng, hay chính là kẻ chưa từng rời khỏi điểm tựa của mình? Trong một không gian đầy những tiếng nói chen nhau, điều gì khiến một người gần như không lên tiếng vẫn không hề bị nhấn chìm? Mà trái lại, chính sự im lặng ấy khiến những âm thanh khác tự trở nên dư thừa. Và khi một thế cục tưởng như đã nghiêng hẳn về một phía, có điều gì khiến một thân phận mang dáng vẻ mềm yếu, không tranh, không giữ, không lộ diện, lại trở thành điểm mà mọi chuyển động phải vòng qua? Như nước vòng qua đá, không vì đá muốn chặn, mà vì nước tự biết đường đi. Người đời quen tin rằng phải cứng mới không gãy, phải thắng mới gọi là mạnh, phải lấn tới mới giữ được phần mình. Thế nhưng, bao triều đại sụp đổ bắt đầu từ khoảnh khắc tin rằng mình đã đủ cứng. Bao con người gãy đoạn không phải vì quá yếu, mà vì dùng sức sai chỗ và dùng mạnh khi không cần mạnh. Người xưa nhìn thế gian như nhìn dòng nước chảy qua khe đá. Đá cứng, nước mềm. Nhưng đá mòn trước, còn nước thì vẫn đi. Không phải vì nước muốn thắng đá, mà vì nước chưa từng xem đá là đối thủ. Có một nghịch lý âm thầm ẩn dưới mọi cuộc tranh hờn thua. Kẻ phải liên tục chứng minh mình mạnh là kẻ chưa từng an trú trong sức mạnh. Kẻ dám yếu đúng lúc lại là kẻ đã nắm được trục xoay của thế cục. Theo cổ thư truyền lại, Lão Tử từng dạy rằng cái mềm thắng cái cứng, cái yếu vượt cái mạnh. Nhưng lời ấy không dành cho tai nghe vội, càng không dành cho người muốn dùng yếu như một mưu mẹo mới. Thuật nhược dụng cường không phải giả yếu để lừa đời, không phải cúi đầu để chờ thời trả đũa. Đó là cách biết rõ khi nào nên để lực rút về, khi nào nên để khoảng trống tự lên tiếng. Khi người còn phải gồng mình mạnh, nghĩa là chưa mạnh. Khi người dám đứng yên trong yếu mà lòng không loạn, không cầu chứng minh, không sợ bị xem thường, lúc ấy sức mạnh đã bắt đầu lộ diện. Không qua nắm đấm, không qua lời nói, mà qua sự bất động khi mọi thứ chung quanh đang tự hao mòn. Và từ đây, một cánh cửa cổ học mở ra rất khẽ, không gọi mời, không ép hiểu, chỉ để lại một câu hỏi lặng như khói trầm giữa không gian tĩnh. Rốt cuộc, yếu là do không có lực hay do đã hiểu quá rõ nên không cần dùng lực nữa? Theo cổ thư ghi lại, Lão Tử không từng dạy người đời phải trở nên yếu. Người chỉ lặng lẽ chỉ ra rằng mọi thứ trong trời đất đều hưng thịnh nhờ biết thu mình, và diệt vong bắt đầu từ khoảnh khắc không còn biết lùi. Cây non sống được không vì thân mềm mà vì biết thuận gió. Cây già gãy trước không vì gỗ mục mà vì đã quen đứng thẳng nên quên mất cúi mình khi bão đến. Nhược trong cổ học chưa từng mang nghĩa bất lực. Nhược là trạng thái không đặt cái tôi làm trục xoay của vận hành. Khi cái tôi không đứng giữa thì va chạm tự giảm, đối đầu tự tan và thế cục tự lộ ra lối đi. Cường cũng chưa từng là sức ép. Cường là dòng lực được giữ ở chỗ không lộ, giống như dây cung căng mà không bật, giống như hạt giống nén cả cánh rừng trong một lớp vỏ mỏng. Người xưa nói, nước không tranh đường với ai, nên cuối cùng mọi con suối đều phải tìm về nó. Không phải vì nước yếu, mà vì nước không đứng vào vị trí cần phải mạnh. Thuật nhược dụng cường không phải đổi vai giữa yếu và mạnh, mà là thoát khỏi sân khấu nơi yếu, mạnh bị đem ra so đếm. Khi không còn đứng trong cuộc đo sức, thì mọi thước đo đều mất ý nghĩa. Người còn muốn chứng minh mình mạnh đã vô tình đặt mình vào thế phải bị kiểm nghiệm. Người dám để mình yếu đúng lúc cần rút lực đã bước ra ngoài vòng so sánh hơn, thua. Theo lời cổ nhân truyền lại, kẻ cao minh không dùng lực để thắng, mà dùng vị trí để khiến đối phương tự hao lực. Không ra tay trước, không ra mặt sau, chỉ đứng ở nơi mọi dòng chảy phải đi ngang qua. Yếu ở đây không phải cúi đầu, yếu là dám trống rỗng để thời thế tự hiện hình. Mạnh ở đây không phải tiến lên, mạnh là đủ vững để không bị kéo vào bất kỳ cuộc tranh nào không thuộc về mình. Khi con người thôi dùng sức để bảo vệ hình ảnh của mình, thì sức mạnh thật mới có chỗ sinh ra. Nó không ổn, không cần chứng kiến, không cần người khác công nhận. Chỉ âm thầm đứng đó, như núi sâu không gọi mây, mà mây tự tìm về.
Ba lát cắt sau sẽ soi rõ thuật nhược dụng cường đã âm thầm vận hành trong thế cục đời người như thế nào. 1. Người dám lùi khỏi trung tâm mới thật sự nắm được trục xoay của thế cục. Theo cổ thư chép lại, Lão Tử chưa từng đứng giữa đám đông để giảng giải. Người thường chọn ngồi bên rìa con đường, nơi bánh xe qua lại không ai để ý, nhưng mọi chuyển động đều phải đi ngang qua. Người đời tưởng rằng đứng giữa mới là làm chủ, nhưng trung tâm chính là nơi bị nhìn nhiều nhất, bị va chạm nhiều nhất, bị lôi kéo nhiều nhất. Kẻ đứng giữa không cần bước đi mà vẫn bị đẩy đi. Người xưa hiểu rõ một điều: ai đứng quá rõ sẽ trở thành mục tiêu, ai phát lực quá sớm sẽ lộ cạn lực. Cho nên bậc cao minh không tranh vị trí sáng mà chọn nơi tối, không vì sợ ánh nhìn mà vì ánh nhìn làm lệch thế đứng. Có một điển tích cổ được truyền lại trong giới học đạo. Một vị khách hỏi hiền giả: vì sao người không bước ra trước để thiên hạ biết đến danh? Hiền giả đáp: kẻ bước ra trước sẽ bị gió quật trước, kẻ đứng sau mới thấy được chiều gió đổi. Yếu trong luận điểm này không nằm ở thân phận mà nằm ở vị trí tự chọn. Người tự đặt mình ở rìa không phải vì không đủ lực mà vì không muốn bị cuốn vào vòng xoáy phải chứng minh. Khi không đứng giữa, lời nói nhẹ đi. Khi không tranh trước, động tác chậm lại. Và chính trong khoảng chậm ấy, mọi người khác bộc lộ hết ý đồ. Người xưa gọi đó là lùi một bước, mở cả thế cờ. Không cần bày mưu, chỉ cần không vội. Không cần áp lực, chỉ cần không chen. Trong im lặng ấy, kẻ nóng nảy tự sai, kẻ hiếu thắng tự lộ, kẻ thiếu vững tự đổ. Còn người dường như yếu kia vẫn đứng nguyên vị trí, không tiến, không lùi, mà thế cục đã xoay sang tay khác. Cho nên cổ nhân kết lại rất gọn: yếu không phải là mất chỗ đứng, yếu là chọn chỗ không cần đứng ra mà vẫn khiến mọi chuyển động phải tính đến mình. Đó là điểm bắt đầu của thuật nhược dụng cường và cũng là cửa đầu tiên để bước vào vùng sâu nhất của đạo. 2. Không lộ lực mới giữ được lực, không ra tay mới khiến thế gian tự vận. Theo cổ thư truyền lại, Lão Tử từng chỉ ra một điều rất khó nghe đối với người đời. Khi lực đã bị nhìn thấy thì lực ấy đã bắt đầu tiêu hao. Người thường nghĩ rằng sức mạnh phải được bày ra thì mới có giá trị, nhưng cổ nhân lại hiểu ngược: bày ra là để mất, giữ lại mới là còn. Hãy nhìn người thợ giỏi giữ lưỡi dao trong vỏ, không phải vì dao cùn mà vì mỗi lần rút ra là một lần mài mòn vô hình. Kẻ múa dao giữa chợ sớm muộn cũng chỉ còn chuôi rỗng. Người đời hay hỏi: nếu không ra tay, làm sao thắng? Người xưa chỉ cười, không đáp, bởi câu hỏi ấy đã đứng nhầm chỗ. Thuật nhược dụng cường không nằm ở khoảnh khắc hành động, mà nằm ở thời gian chưa hành động. Khi lực còn nằm yên, thì mọi kẻ khác đang tự đốt lực của mình. Khi người khác nóng, kẻ này lộ sơ. Khi người khác vội, kẻ kia lộ cạn. Có một ẩn dụ cổ được truyền miệng trong giới học đạo. Hai người cùng giữ đèn trong đêm gió. Một người che đèn thật kín, đèn cháy suốt canh dài. Người kia liên tục mở ra để khoe ánh sáng, chỉ một lúc đèn tắt trong gió. Cường không phải là chiếu sáng thiên hạ. Cường là giữ cho lửa không bị gió cuốn. Nhược không phải là tắt đèn. Nhược là biết lúc nào không cần soi. Khi con người thôi nóng ruột muốn chứng minh năng lực, thì năng lực ấy mới bắt đầu có chỗ nghỉ. Và khi lực được nghỉ đủ lâu, chỉ cần một chuyển động nhỏ, thế cục đã đổi chiều. Cho nên cổ nhân dạy rất khẽ: ai còn sợ không ra tay sẽ mất phần, người ấy chưa đủ lực để giữ phần. Ai dám để tay trống, để thời gian tự làm việc, người ấy đã bước vào tầng sâu của thuật nhược dụng cường. Ở đó không cần thắng, vì người khác đã tự thua trước khi người này cần động đến một ngón tay. 3. Biết dừng đúng lúc là hình thái cao nhất của tiến. Biết không tranh là sức mạnh không thể đo. Theo cổ thư còn lưu, Lão Tử từng để lại một câu ngắn đến mức người đọc vội sẽ bỏ qua: biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy. Người đời quen tiến mà quên học dừng. Cứ mỗi bước đi lại sợ chậm hơn kẻ khác. Cứ mỗi lần dừng lại lo bị bỏ lại phía sau. Nhưng cổ nhân nhìn rất khác. Chính sự không biết dừng mới là thứ đẩy con người vào chỗ cùng. Có một đối thoại xưa được truyền lại giữa hiền giả và môn sinh. Môn sinh hỏi: nếu dừng lại,
Làm sao giữ được vị trí? Hiền giả đáp, kẻ không biết dừng sẽ trượt qua chính vị trí của mình. Thuật nhược dụng cường ở tầng này không còn là giữ lực, cũng không còn là chọn vị trí, mà là nhận ra giới hạn của mọi cuộc tiến lên. Tiến đến đâu là đủ, ở đâu là không cần thêm một bước. Người mạnh thật không tiến cho thỏa chí, mà dừng cho đúng thời. Dừng không phải vì sợ, mà vì đã thấy rõ bước tiếp theo không còn thuộc về đạo. Hãy nhìn con thuyền đi trên sông lớn. Khi nước thuận, thuyền chỉ giữ lái. Khi nước xoáy, thuyền biết né bờ. Kẻ cố chống dòng sẽ kiệt trước. Kẻ biết lánh mới còn đường xa. Người xưa gọi đó là thắng mà không tiến. Không thêm công, không tăng lực, không mở rộng thế. Chỉ giữ cho mình không bị kéo vào vòng tranh vô tận. Đến đây, yếu và mạnh không còn đối lập. Yếu là dám dừng khi người khác còn lao. Mạnh là không bị cuốn bởi tiếng gọi của hơn, thua. Cho nên cổ nhân kết luận rất lặng. Kẻ thắng lớn nhất không phải là kẻ đi xa nhất, mà là kẻ biết đứng lại đúng ngay trước vực sâu của chính mình. Ở nơi ấy, mọi cuộc tranh đều tự khép lại, và thuật nhược dụng cường đã hoàn tất vòng vận hành sâu nhất của nó. Có một khoảnh khắc mà người học đạo sớm hay muộn đều phải đi qua. Khoảnh khắc ấy không có tiếng chuông, không có dấu hiệu báo trước. Chỉ có một cảm giác rất lạ, mệt vì đã gồng quá lâu và trống vì không còn muốn thắng nữa. Khi ấy, mọi điều từng tin là sức mạnh bỗng trở nên nặng nề. Mỗi lời muốn nói đều như đá buộc chân. Mỗi bước muốn tiến đều như đi ngược gió. Không phải vì thế gian mạnh lên, mà vì chính mình đã đứng sai chỗ quá lâu rồi. Người xưa gọi đây là thời khắc lực tự tan. Không tan vì thất bại, mà tan vì đã chạm đến giới hạn của gồng giữ. Có người trong khoảnh khắc ấy chọn gồng mạnh hơn. Họ siết chặt răng, dồn nốt phần lực còn sót, tiến thêm một bước để không thua. Và cũng chính bước đó là bước khiến cả đời không còn chỗ quay về. Nhưng có người khác, khi lực tan lại không hoảng. Khi tay trống lại không vội tìm thứ để nắm. Họ đứng yên, không vì cao ngạo, không vì buông xuôi. Chỉ vì lần đầu tiên nhìn thấy rõ ràng, mọi cuộc tranh mà mình từng bước vào đều chưa từng thật sự cần thiết. Chính lúc ấy, một sự chuyển hóa âm thầm xảy ra. Không ai nhìn thấy, không ai chứng kiến. Nhưng bên trong, trục xoay đã đổi. Khi người thôi dùng sức để giữ hình ảnh của mình, thì hình ảnh tự mất quyền chi phối. Khi người thôi lo bị xem là yếu, thì yếu không còn là nhãn dán có thể làm tổn thương. Trong khoảnh khắc ấy, người tưởng như yếu nhất lại trở thành kẻ không thể bị lay, vì không còn gì để mất. Và chính vì thế, mọi thứ khác đều không còn cách để tấn công. Người đời gọi đây là bỏ cuộc. Nhưng cổ nhân biết, đây là bước ra khỏi cuộc chơi. Không thắng, không thua, chỉ trở về đúng vị trí vốn dĩ chưa từng cần tranh. Khi ấy, kẻ từng đối đầu tự nhiên mất mục tiêu, kẻ từng gây áp lực tự nhiên không còn điểm đặt. Cả thế cục đột ngột trống rỗng, như sân khấu sau khi diễn viên chính đã lặng lẽ rời đi từ lúc nào. Và trong sự trống ấy, một sức mạnh khác xuất hiện. Không cần gọi tên, không cần đo đếm, chỉ đơn giản là mọi thứ không còn ép được người này phải trở thành bất cứ điều gì ngoài chính mình. Đó là lúc thuật nhược dụng cường không còn là thuật, không còn dùng, chỉ còn lại một sự hiện diện lặng như đá núi, không chống, không né, mà tất cả dòng chảy đều tự tránh qua để tiếp tục đường đi của chúng. Nếu có ai hỏi khoảnh khắc ấy trông như thế nào, thì chỉ có thể nói, nó không vang động, nhưng đủ sâu để cả một đời không còn muốn gồng thêm lần nào nữa. Theo cổ thư còn lưu, Lão Tử không để lại lời kết cho người đời nắm giữ. Người chỉ để lại một khoảng trống đủ rộng để mỗi kẻ tự bước vào bằng chính nhịp thở của mình. Thuật nhược dụng cường đến đây không còn là điều để học, mà là điều để buông. Buông thói quen phải chứng minh, buông nỗi sợ bị xem thường, buông cơn thôi thúc phải thắng trong mọi cuộc gặp gỡ. Khi những điều ấy rơi xuống, không phải mất mát, mà là lần đầu tiên thân tâm được đặt lại đúng chỗ. Người xưa truyền rằng, khi nước đủ sâu, sóng tự lặng. Khi rễ đủ vững, cây không cần khoe cao. Khi nội lực đã tụ, thì mọi biểu hiện bên ngoài chỉ là dư thừa. Không cần tự hỏi mình có mạnh hay không. Câu hỏi ấy chỉ xuất hiện khi sức mạnh chưa an trú. Người thật sự đứng vững, không mang theo câu hỏi ấy trong lòng. Nếu hôm nay, khi nghe đến đây,
có một khoảnh khắc rất nhỏ trong lòng bỗng lắng xuống, không phải vì hiểu thêm điều gì, mà vì bớt muốn tranh đi một chút, thì lời cổ nhân đã chạm đến nơi cần chạm. Không cần ghi nhớ, không cần áp dụng, chỉ cần để nó ở lại như một vệt mực nhạt. Khi cần, tự hiện. Và nếu còn một điều có thể được gọi là lời mời, thì chỉ là thế này. Khi đối diện một cuộc tranh trong đời sống thường ngày, hãy thử không bước vào ngay. Không vì sợ, mà vì muốn nhìn rõ hơn mình đang đứng ở đâu. Nếu con đường này còn dư âm, hãy ở lại trong sự lặng ấy và tiếp tục ngẫm đến cùng những thuật cổ chưa từng cũ, chỉ chờ người đủ tĩnh để nghe. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự, cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.